Một công nghệ không cần phải hoàn thành lời hứa để cướp đi sinh kế của con người. Nó chỉ cần một lớp vỏ thời thượng để được cấp trên tin tưởng và đủ ồn ào truyền thông để hô biến các đợt sa thải thành Mỹ từ chiến lược dự tính. Sự tàn nhất của cơn sốt trí tuệ nhân tạo hiện nay không nằm ở chỗ cỗ máy đó xuất sắc ra sao. Ngay cả khi chưa thể làm nhiệm vụ thực chiến, thường xuyên báo lỗi hoặc bịa chuyện điên khùng, AI vẫn hất văng chiếc ghế của người lao động trước cả khi sự thật kịp đuổi theo ảo vọng. Thế giới đầu tư dạo gần đây đang cấu xé nhau xung quanh định nghĩa bong bóng. Từ tỷ phú quyền lực tới giáo sư đoạt giải thưởng hàng đầu, tất cả đều chìm đắm trong cuộc tranh luận trí tuệ nhân tạo, có phải là bong bóng hay không? Nhưng có một sự thật câm lặng xót xa đã bị bỏ quên. Đừng chờ xem ván cờ phân thắng bại, màn trình diễn của AI ở tương lai. Bởi thứ vũ khí, khái niệm mang tên niềm tin bầy đàn, dư sức nghiền nát hàng triệu con người cặm cụi mưu sinh. Trên Jobbu thì rủi ro đánh đổi chỉ nằm gọn trong số báo cáo suy giảm lợi nhuận. Nhưng hệ lụy đập xuống đáy là những lệnh đóng băng tuyển dụng và thắt vòng bào mòn sức lao động qua những khung giờ kéo dài đối với người ở lại. Hãy lượn một vòng quanh các văn phòng hiện tại. Bạn sẽ thấy một cảnh tượng vừa bi vừa hài đến ứa nước mắt. Các sếp xoa tay tự mãn, họp hành hô vang khẩu hiệu, chuyển đổi số và chỉ đạo nhân viên cứ thảy hết việc cho ChatGPT hay máy học giải quyết. Kèm theo đó là mệnh lệnh đóng băng tuyển dụng, bóp vụn quỹ lương, tiễn đi luôn cả một đội ngũ thực tập sinh trẻ chưa kịp ấm chỗ nỗ lực dấn thân. Cơ chế kiểm soát rủi ro bị vứt ra ngoài cửa sổ, phó mặc mọi thứ cho một hệ thống trí tuệ chập chênh. Nhưng cái khốn nạn nằm ở chỗ sếp thì chỉ đọc tóm tắt báo cáo, chứ người phải còng lưng đi dọn rác do ai đẻ ra lại chính là bạn. Chẳng mấy ai ở ban quản trị chịu tin rằng bọn máy móc này cứ đến giáng chiều là lên cơn ngáo đá, sinh ảo giác, nhả ra những quyết định ngớ ngẩn và những dòng code mà Chopbu nhìn thấy thì gật gù. Nhưng dân kỹ thuật thì tức muốn đập vỡ màn hình. Hễ ứng dụng tạo lệnh sai lệch thì đống phế thải đó vẫn tạt thẳng vào mặt những nhân sự phàm nhân. Bạn thức đêm, ứa nước mắt mồ hôi, sắn tay áo đi dọn mảng rác ảo từ những ứng dụng AI dởm. Một nhãn mác công nghệ chưa cần chứng minh độ an toàn thực tế, nhưng đã dư sức gánh uy lực đập vỡ niêu cơm sinh kế của hàng triệu con người. Nó đánh trúng vào tử huyệt FOMO, sợ bị tụt hậu của ban quản trị, trở thành bức bình phong hoàn hảo để vùi lấp cổng người xin việc và ép nhạo máu những ai đang lầm lũi bám trụ lại văn phòng. Sếp dùng AI để làm cớ cắt giảm chi phí, còn AI thì mượn tay sếp để cướp lấy chiếc ghế của bạn. Lý lẽ trả giá khắc họa vô cùng tàn bạo. Nếu cuộc đổ xô này thực chất chỉ là một quả bóng xì hơi sập tiệm, người chịu hậu quả chắc chắn không phải những tỷ phú thung lũng Silicon giấu mình trên đỉnh tháp ngọc. Hóa đơn đắt đỏ nhất của cơn sốt này đã và sẽ tát trực diện vào mâm cơm mưu sinh tận thềm nghèo khó của lao động phổ thông. Dù ngày mai AI có bị lật tẩy là một trò hề phóng đại, thì ngày hôm nay, tờ quyết định sa thải vứt phũ phàng trên bàn làm việc của bạn vẫn là một sự thật tàn khốc, 100% cắt nát cuộc sống. Đừng ngâm mình lướt các bảng tin kinh tế vĩ mô rồi ảo tưởng nghĩ cơn bão bốc hơi. Vì việc làm vẫn còn đang ở xa xôi bờ bãi, hoang tàn ngàn năm tới. Nó đã luồn gầm quật sập ngay sát bệ làm việc của bạn rồi. Đứng yên mà mướn sức bào mòn với máy móc chính là tự đào huyệt. Vậy đường luồn sinh tử nào cho chúng ta để cậy bung cửa tìm lối thoát? Lời giải không nằm ở việc thi xem ai lách lời ai giỏi hơn máy. Nó nằm ở việc lôi thứ mà AI không thể có ra làm mỏ neo sinh tồn bám rễ. Giao thức kết nối giữa con người với con người. Máy móc rất rẻ, nhưng nó không biết đàm phán trong một hợp đồng dập dềnh cảm xúc gian trá. Nó không biết xoa dịu những ông khách hàng trái tính trái nết và càng không thể đứng ra chịu trách nhiệm thay cho một hệ thống tạo ra sai lầm. Hãy đục xuyên lớp vỏ kỹ năng cứng để cắm rễ vào tầng da, quyết định bằng trực giác và chịu trách nhiệm rủi ro. Chỉ ở cái lõi nhảy nhụa thực tế đó, mưu kế AI dù láo cá đến đâu cũng phải hoảng kinh nấp núc nhượng bước. Trừ lại không gian giao tính mạng cho con người trụ qua vòng sinh tử khốn gian của thời đại mạt nghề. Bạn đang quan sát cùng nhân gian thời AI. Đừng để cho một mã code sai lầm nào đó có cơ hội tước đoạt mâm cơm vị thế của bạn. Hãy nhấn nút đăng ký kênh Chém Gió miễn phí để cùng nhau lùi gỡ tạc thời, dọn gió đắp tường chắn bão giông nhé huynh muội. Hẹn gặp lại.